Nó giống ở trên này cũng có cái chữ nơi này. Bố khoe. Rồi là chơ địa phương đúng không ạ? Chơ cờ địa phương. Rồi, 是不是你的. Rồi bây giờ cái chữ nhà. Thật ra ở đây nếu bạn nào dùng cái chữ cha thì thật ra cũng được. Trong văn nói người ta cũng dùng như vậy. Nhưng mà bây giờ phân biệt nè. Cái chữ cha, cha đúng không ạ? Mình không có tiền mình cũng có được cái cha. Là mình có bố mẹ dòng họ, con cái, cô dì chú bác, đại khái là vậy. Theo tình thân. Còn cái nhà mà kiểu bạn sở hữu, bạn mới có tiền mới có nhà. Kiểu là có tiền mới có đồ sở hữu. Bạn dùng phẳng từ nhá. 这个地方是不是你的房子? Tùy bạn, có nhiều bạn dùng cha cũng được, dùng phẳng từ cũng được luôn nha. 这个地方是不是你的房子? Cô ấy có phải đang học không? Có phải là không? Thà 是不是? Rồi tiếp theo đang học nè. 在学习吗? 他是不是在上课吗? Cũng được mọi người nha. Mình không dùng学习mà mình dùng qua 上课 也可以啊. Bạn có phải là muốn đi chơi không? Có phải là không, đúng chưa? Rồi, 你是不是想出去玩? 你是不是想出去玩?玩này nè, bạn nào muốn kiểu cong lưỡi như này cũng được luôn ha.玩. Rồi mình qua cái khác mọi người không? Xin chào mọi người. Mình có chữ này.认真.认真ha. Bình thường chữ này là nghiêm túc, chăm chỉ. Rồi giờ mình ghép chữ nha. Mình chỉ cần lấy认真đi với một cái hành động gì đó. Có nghĩa là làm cái gì đó một cách nghiêm túc. Rồi mình có những cụm từ ghép sẵn nè. 认真学习, 认真听, 认真写作业, 认真工作, đúng không? 认真听老师讲课. Rồi, 我认真跟你说话. 我很认真的. Đó, kiểu vậy. Nghiêm túc, mọi người nhấn mạnh cái sự nghiêm túc, thái độ nghiêm túc á. Rồi dịch bình thường thôi. 认真学习 thì tiếng Việt mình sẽ dịch từ trái sang phải đúng không ạ? Nghiêm túc học hành cũng được. Còn không bạn dịch ngược lại nè, học hành nghiêm túc cũng được luôn. Tiếng Việt của mình thì cái này lúc này dễ đó. Học hành nghiêm túc, giống như bố mẹ hay thầy cô dạy con dặn con cái á, dặn học sinh của mình là你们要认真学习ha. Cái này mình đang chỉ văn nói mọi người, cho nên nói như này được. Còn nếu mà bạn nào học lên một cái mức độ cao hơn thì đúng nha, đúng ở giữa rên trên, tại vì rên trên là tính từ đúng không, thì đúng hơn giữa tính với động á, người ta hay có chữ này, chữ tờ này, chữ này đọc là tờ mọi người. Đúng hơn á, là sẽ có, thì bạn lên một cấp độ cao là đúng trong kiểu văn viết á, thì nó sẽ như vậy. Nhưng mà do chúng ta học nói thì bỏ luôn được nha. Rên trên thiên, nghe nghiêm túc, hoặc người Việt Nam nói nghiêm túc nghe cũng được mà đúng không ạ? Rên trên xỉa chua yeah, làm bài tập nghiêm túc làm bài tập. Rồi nhưng nếu như bạn đánh giá mức độ nha, ai đó làm cái đó rất nghiêm túc, ví dụ thì bạn vẫn nói bình thường, ai đó làm cái gì đó 很认真，他写作业很认真，他听得很认真, thì bạn vẫn để động từ trước, 认真 sau. Nếu có những cái từ phó từ đi kèm, rất, cực kỳ, đặc biệt nha. Rồi bây giờ mình qua đây, dịch từ Việt Trung sang Việt này. 我认真工作, tôi làm việc nghiêm túc, đúng không ạ? Còn nếu bạn nói vợ cung chua lên trên, thật ra câu đó trong khẩu ngữ cũng gần như là chấp nhận được. Tại vì trong văn nói mà cũng dễ mà, người ta gần như là người ta cũng chấp nhận được ha. Tha sang khơ hận lên trên này, anh ấy học
Sân khơ là lên lớp á, bạn dịch học cũng được, rất là nghiêm túc. Tha rên chân xỉa作业. Vậy là cô ấy làm bài tập rất nghiêm túc ha. Hoặc là cô ấy nghiêm túc làm bài tập. Tha rên chân xỉa 作业. Rồi, bạn phải nghe giảng nghiêm túc. 你这个怎么说？你要 rồi 你要什么? Rồi, bây giờ mình tới các cụm từ nghiêm túc nè, đúng không? Nghiêm túc sẽ phải nói trước các cụm từ. Nghe giảng mọi người nha. 你要认真, đúng rồi, 听课. 听课也可以或者听讲。听讲都可以啊，因为老师dạy học là老师讲课，老师dạy học là老师讲课，所以呢，你用听讲也可以的。你要认真听讲，上课时要认真听老师讲课。Họ đang làm bài tập nghiêm túc, họ đang làm việc nghiêm túc đâu可以啊. Nói chung là vẫn là nghiêm túc đứng trước động từ ha. Nãy giờ mình có những cái ví dụ đó đó. Tha mẫn, họ là nhiều đứa cho nên là tha mẫn. Rên chân, trai là đen nè. Tha mẫn cha rên chân tờ做功课. Tha mẫn cha rên chân tờ 做功课. Chỉ để đọc tờ mọi người nhé. Tờ. Rồi bây giờ mình qua cái từ này. Phân diện. Phân diện. Bạn dịch cho mình là phong cảnh. Cảnh đẹp gì đó ha. Cảnh đẹp thì thường người ta dùng chữ này đó. Bây giờ ghép nha. Ví dụ mình khen cái cảnh đó nó đẹp. Tính từ đúng công thức nè. Tính từ để trước danh từ. Cho nên có cụm từ Mỹ ly tờ phân diện. Cụm số 1 nha. Mỹ ly tờ phân diện. Thì mình sẽ dịch là cảnh đẹp. Phân diện là cảnh nè, đúng không? Mỹ ly là miêu tả các sự đẹp đẽ. Đó. Trong tiếng Việt của mình thì dịch tính từ đằng sau nha. Bạn để ý, trong tiếng Việt á, tính từ đâu bao giờ được để trước danh từ đâu, đúng không? Cô ấy đó làm rất là tốt, đúng không? Làm tốt, vậy vậy đó. Chữ tốt là tính từ đó, mình cũng để sau động từ sau danh từ, đó là tiếng Việt. Và tiếng Trung á, thì thường thường tính từ nó hay được để trước động từ và cả danh từ luôn. Rồi cụm tiếp theo nè, Khan phân diện. Bạn dịch là ngắm cảnh nha. Chữ khan này nhiều nghĩa ha. Khan nếu mà sau nó là một cái đồ vật, đi với cảnh vật, bạn dịch là ngắm. Nhưng sau nó là những cái đồ vật mà kiểu như là gần gũi với mình đi, đó là nhìn, đúng không ạ? Khan nhìn gì? Khan su nè, nhìn là thầy cứ đọc sách. Khan tên sư nè, xem tivi. Khan tên diện nè, xem phim. Đó, kiểu vậy. Còn sau nó mà đi với người, khan y sân là đi khám, trong khám bệnh. Còn đi với những người thân thuộc với mình đi, khăm papa, khăm mama, khăm nại nai, thì đó là gì? Là thăm. Đó, nó nghĩa của nó hơi nhiều. Rồi phân diện khẩn họ, khẩn mệ, cảnh rất là đẹp, rất là đẹp. Rồi một chữ mới này mọi người, quan sản phân diện. Nên bạn gì là thưởng thức cái cảnh nào. Mà cái cảnh này thường thường nó sẽ đẹp nè. Quan sản, rồi. Quan sản phân diện. Bạn dịch cho mình là ngắm cảnh. Nhưng bạn sẽ biết một điều là cái cảnh đó sẽ rất là đẹp nha. Quan sản mỹ ly de phân diện. Người ta hay nói vậy. Cơ trộn phân diện. Này là giống như đi tour du lịch, người ta sẽ quảng cáo. Đi tour này là sẽ coi được nhiều loại cảnh. Cơ trộn đủ loại luôn mọi ha. Rồi bây giờ mình sẽ dịch nha. 这里的风景很美。这里的风景啊. Cảnh ở đây đúng không? Cảnh ở chỗ này.
很美, rất đẹp. 这里的风景很美, cảnh ở đây rất đẹp. 我喜欢看风景, hoặc thay cái cụm này ở trên á, 我喜欢欣赏风景, được luôn mọi người không? Tôi thích ngắm cảnh. 我们去山上看风景. Đó. Nên mình đổi mọi người đi ha. Xin sảng đi. Xin sảng cũng được mọi người nha. Nó có cụm từ ngắm cảnh người ta cũng dùng là xin sảng, kiểu thưởng thức. Rồi chúng ta đi đâu ạ? San sang. Bây giờ cho mình nè. Trên núi. Chúng ta đi lên núi ngắm cảnh đi. Bởi vì trên cao nhìn xuống nó mới đẹp đúng không mọi người? Cho nên là người ta đi lên cao. 我们去山上欣赏风景. Rồi, giờ từ Việt sang Trung này. Anh ấy đang chụp cảnh. Ví dụ có nhiều bạn mọi người rất thích chụp hình cảnh, người không thích chụp người nhưng mà thích chụp cảnh nào. Đi chụp cảnh nói sao đây? Tha dài. Rồi, tha cha什么? Chụp cảnh thì lấy chụp hình là pai trao đúng không? Bây giờ bỏ chữ trao đi mọi người. Tha cha pai. Rồi tiếp theo tới cái cụm từ cảnh nào? Phong景. Tha在拍风景. Đang chụp cảnh mọi người nha. Chụp hình là gì ta? Pai trao,对吧? Pai trao. Thì mình喜欢拍照mà. 拍人还是拍风景? Đó, các bạn thích chụp hình không? Chụp người hay là chụp cảnh? Nơi này có rất nhiều cảnh đẹp. Nơi này bạn dùng trơ lị cũng được ha. Dấu khẩn tùa. Rồi cảnh đẹp, áp dụng công thức mọi người nha. Phải để tính từ trước nè. Sau đó mình quay lại ở danh từ. 这里有很多美丽的风景. 这里有很多美丽的风景. Rồi, sao vậy cơ? Tinh票. Đặt vé. Mình muốn đi đâu đó là mình cũng phải mua vé. Ví dụ mua vé bay là mua cái gì đó thì tinh票. Đặt vé không? Rồi vậy mình ghép nào. Tinh là đặt nha. Bạn đặt bất kỳ một cái gì đó.票. Rồi vậy bây giờ dịch nha. Đặt vé xe lửa, 火车票, vé xe lửa đúng không? Chi票, vé máy bay nha mọi người. Chi票, vé máy bay ạ. Mẫn票, vé vào cổng. Mẫn票, dịch vé vào cổng. Vậy mình sẽ có nào? Đặt vé xe lửa, vé máy bay, vé vào cổng. Rồi, 提前订票. Thí chén đi với tinh票là làm bản thân đi, bản thân cái chữ thí chén thôi là làm cái đó sớm. Rồi vậy mình là đặt vé sớm. Nếu mà giao thí chén tinh票, 万一没票了怎么办? Chúng ta phải đặt vé sớm, ngộ nhỡ mà hết vé thì sao? Cho nên là thí chén 做什么 là làm cái gì đó sớm nha mọi người. Rồi, 网上订票. 网上订票. 网上là online đó mọi người. Mọi người muốn thêm cái chữ 在 vào không? 我喜欢在网上订票因为更便宜. Tôi thích đặt vé online hơn bởi vì nó rẻ. Đây, đặt vé online.
Hoàng sang tinh piao. Mình có nhiều lắm nha mọi người. Hoàng sang mại tôn xỉ. Hoàng sang câu U đó, shopping online. Hoàng sang kênh朋友聊天, nói chuyện online với bạn. Thì tóm lại, mình sẽ có cái chữ online là hoàng sang, sau đó đi với một cái hành động gì đó. Ở đây chẳng qua mình cho mọi người tinh piao thôi. Rồi, bang ai đó, lĩnh nè. Bang ai đó, tinh piao. Mình sẽ dịch là đặt vé giùm ai đó. Cái chữ bang á là giùm giúp đúng không ạ? Người Việt Nam hay để sau á. Giùm. Rồi. Bây giờ 我在网上订票. Rồi, 我在网上订票. Thì mình sẽ dịch là tôi đặt vé online chứ không có mua tại quầy nha. 我在网上订票. 他提前订了机票. Thí前là hành động đó chắc chắn đã xảy ra rồi. Cho nên ở đây bạn dùng chữ tiên lơ nè mọi người. Anh ấy không? Đã đặt vé sớm. Anh ấy đã đặt vé sớm à. 我们订了火车票去旅行. Rồi. Chúng tôi đã đặt vé ha. Vé này là vé xe lửa nha. Đi du lịch. 我们订了火车票去旅行. Rồi, xin chào. 从越南语翻译成中文. Cô ấy giúp bạn đặt vé vào cửa. Mình có cấu trúc A giúp B nãy mình nói rồi. Vậy là tha bang朋友. Đúng không? Tha bang 朋友. Chữ tha. Tha bang 朋友. Rồi bây giờ đặt vé vào cửa thôi. Tiền. Rồi vé vào cửa mọi người. Vé vào cửa, vé vào cổng gì đó nha, là một á. Mẫn piao. Tha bang 朋友 tiền mẫn piao. Đặt vé rất tiện.订票很方便.订票很方便. 挺方便的，可以啊. Rồi, 现在我们到一个约定. Hồi nãy là tiên đúng không? 现在我们有一个约定. 约定的意思就是đặt trước mọi người. Có nghĩa là mình đặt trước đó. Trước khi mình đi thì mình tận hưởng cái dịch vụ gì đó mình đặt trước. Rồi bây giờ cách ghép nha. Mình sẽ đặt trước những cái gì?约定酒店. Đặt trước khách sạn. Ở酒店mình dịch khách sạn không? 约定房间. Đặt trước phòng. Khách sạn nè. Phòng trên là phòng. Chi piao hồi nãy trên đó rồi đúng không ạ? Vé bay. Mẫn piao là vé vào cổng. Chỉ có duy tiên thôi. Nhớ mọi người nha. Đặt trước. Rồi tiếp tục. Thí chén uy tiên vẫn được ha. Đặt sớm hơn dự kiến. Đặt trước sớm hơn dự kiến. 我提前预定了3天. Tôi đặt sớm hơn dự định 3 ngày. Thì cái thí chén này là sớm hơn cái dự định của mình. Cho nên vẫn dùng được. 网上预定
đặt trước cũng là online đúng không? Ban rệnh uy tín. Rồi. Suy ao uy tín. Những cái chỗ mà hot á mọi người thì cần phải đặt trước nha. Suy ao uy tín. Cái chữ đặt trước này bạn nhớ học cụm nha. Uy tín. Chứ đừng có lấy cái chữ mà sen là trước xong ghép vô sen tinh. Không phải nha. Uy tín. Rồi, 这个我预定了酒店房间。预定了。Tôi đã đặt trước mọi người ha. Tôi đã đặt trước này nè. Phòng khách sạn.酒店房间. Phòng khách sạn nha. Đó. Tôi đã đặt trước phòng khách sạn. 我预定了酒店房间。他提前预定了机票。Anh ấy đặt vé sớm hơn. Đặt vé bay sớm hơn. Là bạn thêm cho mình chữ này. Dự kiến. Có thể là ví dụ dự kiến mai, mốt, tuần sau mới đặt. Nhưng bây giờ đặt sớm hơn luôn. Thấy vé nó rẻ. 他提前预定了机票。我们在网上预订门票。Vậy là 在网上 nè mọi người thấy không? 预订门票. Vậy là chúng ta hả? Chúng tôi đi. Chúng tôi đặt trước vé vào cổng online. Chúng tôi đặt online trước vé vào cổng tàu khởi diện. Nhưng mà có nghĩa là không phải tới đó mình mới đặt, mà mình là đặt trước ở nhà rồi ha. 他帮我预定了餐厅。Đi ăn đúng không? Có những cái nhà hàng nó ngon thì dĩ nhiên là người ta sẽ đông khách. Cho nên là duy tiên餐厅, đặt nhà hàng trước. Vậy là cô ấy giúp tôi ha, đặt nhà hàng trước. À. 这个周末酒店已经被预定了。被预定。Rồi. 这个周末 cuối tuần này ha. Cuối tuần này thì cái khách sạn đã bị đặt rồi. Đã bị người ta đặt trước rồi. Tại vì thường người ta đi chơi khách sạn là 2 ngày thứ bảy chủ nhật đúng không? Dẫn gia đình, dẫn con cái, vợ chồng vậy đó đi. Cho nên cuối tuần khách sạn nó hơi đắt đó. Rồi cuối tuần này khách sạn đã bị đặt trước rồi. Tôi đã đặt trước khách sạn cho chuyến đi này. Lúc này là làm rồi đó mọi người. Thì mình có chữ đã. Đã thì mình dùng cái chữ ỷ chiên vào. 我已经预定了。我已经预定了什么？这趟旅行的酒店。Ở đây mình bổ sung cho mọi người这趟旅行thì mình chỉ là chuyến đi mọi người. Có chữ chuyến cho nên mình dùng chữ thang. 我已经预定了这趟旅行的酒店。Chúng tôi đặt vé bay từ sớm hơn thời gian dự kiến rồi đúng không? Giờ bạn mới nhắc. 我们提前预定á mọi người. 我们提前预定了 đã làm rồi cho nên là l. 我们提前预定了
机票。我们提前预定了机票. Cô ấy đã đặt bàn ăn cho cả nhóm. Và他已经预定餐桌. Mọi người cái bàn ăn mọi người có thể dịch là餐桌nha. Thực ra mình có thể dịch là đặt trước chỗ luôn. 他已经预定了位置 cũng được đó mọi người, kiểu nó cũng vậy. Rồi cho cả nhóm, cái này là mọi người biết gì không? Là tha bang á. 他已经帮朋友群 朋友, đó giờ mọi người sẽ biết chữ 朋友 đúng không? 朋友群 là đám bạn, nhóm bạn. Bạn nên đặt bạn nên đặt phòng, đặt trước phòng nếu đi vào cuối tuần. Đúng rồi, bạn nên đặt trước phòng nếu đi vào cuối tuần thì sẽ mất số. 如果你周末去的话, đúng không? Rồi, 如果你周末去的话, 应该 cái chữ mà nên á, bạn dùng mỗi chữ cai thôi vẫn được mọi người nha. 如果你周末去的话，应该预订房间。如果你周末去的话，应该预订房间。Tôi đã đặt trước vé tham quan nè. 我已经预订了 vé tham quan là vé vào cổng đó mọi người, là nó đó. 门票 nha. 我已经预订了门票. Vé tham quan là vé vào cổng nha. Rồi. Dịch giờ đêm tới đây kết thúc mọi người. Tối mai mình mới dịch lại được. Tối mai mình mới lên lại được. Cuối tuần thì mình sẽ bận. Cuối tuần chỉ có tối mình mới live lại được thôi. Còn ban ngày từ thứ 2 đến thứ 6 thì khung giờ 10 giờ sáng mình sẽ live và 1 giờ trưa với là 1 cửa tối. Cuối tuần thì chỉ có thứ 7 chủ nhật là chỉ có 11 giờ đó, 11 giờ tối mình mới live lại được. Rồi phải chẳng cảm ơn chị Mẫn ha. Rồi nếu bạn nào có nhu cầu học nhóm hay là học 1 á thì có thể nhắn tin ha, liên hệ số điện thoại này sẽ có bạn tư vấn cho mọi người. Còn bây giờ bye bye mọi người ha. 再见大家，大家晚安。时间太晚了，大家休息吧。再见大家。For Gigi, best gifted, and C for Sir Gafar. Okay, let's try the answer of Gigi, letter B. Correct. Okay, that is correct. Why? Use present continuous for actions, okay, happening now at the moment against a signal current activity. Okay, you got it already? Okay, number 3. Okay, number 3. Okay, Mama, thank you for joining. Okay. They belong in London for 10 years. Okay. They belong in London for 10 years. Okay. What will be your answer for number 3? Okay, where is Sir Mo? Sir Mo is living. Oh. Sir Gafar. Okay, Sir Marshall. Riri. Hi, Riri.
again. Hello. Thank you for joining. Okay, what will be your answer for number 3? Okay, they belong in London for 10 years. Now, okay, what will be your answer for number 3? Okay. Number 3 is okay. Number 3. What will be your answer for number 3? Go, guys. Sir Niloy, what will be your answer for number 3? Okay. Let's go to number 3. Mama Sirad, hello. Okay, number 3, D. D for Sir Gabor. B for Gigi. Okay, C for Sir Niloy. Okay, D for Sir Gabor. Oh yes, the correct answer is letter B, Gigi. And yeah, get the correct answers here. Yes, Sir Niloy, letter B is the correct answer. Okay, both, let's read here. Okay, both present perfect have live and present perfect continuous have been living are correct here. Have lived emphasizes the fact result, while have been living emphasizes the ongoing duration. In these exercises, we accept both. Okay, Chai? Okay, Chai, why? Okay, number 4. Okay, number 4, what will be your answer for number 4? Okay, looks. It blank outside. Okay, looks. It blank outside. Okay, what will be your answer for number 4? Okay. Number 4. Okay. Sandi ko to. Okay. Uh-huh. What will be your answer for number? Okay, 4. Okay. Uh-huh. Okay. What will be your answer? Okay. Okay. Yes. Okay. A for you, Rains. Oh, the correct answer is. Oh, the correct answer is letter. Letter B. Why letter B? Okay. Letter B. Why? Why letter B? Okay. Use present continuous. Okay. Use present continuous for something happening right now. Okay. Looks draws attention. Okay, to a current event. Hi, thank you so much for joining. Okay, hi Chico. Sir Gafar. Okay. Okay, you can do it, guys. Let's make it number 5. Okay. Fabio, Mama Sira, thank you so much for joining. Okay. Number 5, wise. Hello. Water blank at 100 degrees Celsius. Okay. Number 5, what will be your answer for number 5? Let's go. Okay, water blank at 100 degrees Celsius. Okay, what will be your answer for number 5? Okay, let's try. You can do it, guys. Number 5. No answer for number 5 here. Oh, letter D for Gigi. D for Sir Niloy. How about the others here? What about the others? Number 5. What is letter D also? Letter D for, letter A for Gigi. Maki Raul is letter C. Okay, Kinzo. Hello, Kinzo. Letter. Okay, let's go to the answer of A, Gigi. Okay, has boiled. Oh, the correct answer is letter C. Letter C is the correct answer, guys. Why? Let's check, okay? Who got the correct answer here? Okay, Mickey. Okay, Mickey get the correct answer. Okay. Use present simple for a scientific facts and general truth. Okay. Number 6. Okay. I blanked this book 3 times already. Okay, what will be your answer for number 6?
I blank this book 3 times already. Okay. What will be your answer for number 60? Number 6. Okay. Hello, Odinman 45. Okay. Okay. Number yes. Number okay, number 6. Okay, what will be your answer? Okay. Okay. What will be your answer for number 6? Okay. Yes. Okay. What will be? Oh, okay. What will be your answer for number 6 this time? C for Mickey Raul. What about the others? Hi, I'm here. Hi, Rikes. Okay, I'm here. Okay, you can join here with me. Okay. Praise mommy. Hello. Okay, what B for Motdang? Okay, B for Motdang. Okay, let's see who will get the correct answers here. No other answers aside from that. What will be your answer, Gigi, for number 6? Uh-huh. Praise mommy. Hello. Letter B. Hello. Letter B. Oh, the correct answer is letter A. Okay, I have read this book 3 times. Okay. Use present perfect for a completed action with already or when mentioning how many times something has happened. Okay, that is the explanation for that. Number 6. Okay. Number 7. He blanked all day and he is exhausted. Okay, what will be your answer for number 7? Let's go. Number 7, he blanked all day. Okay, and he is exhausted. Okay, what is your answer for number 7? Let's go. Sorry. Okay, number 7, B. Yeah, that is your answer for number 7, Sir Gapar. Number 7, sir. Letter B. Okay, Sir Mickey, that is letter D for number 7. Okay, letter D. Perfect, that is correct. This is the correct answer. Use present perfect continuous to emphasize the duration of an activity that has a present result. He's exhausted. Okay, Mohammed Kuatara, hello. Okay, number 8. The train blank at 9:15 every day. Okay. The train blank at 9:15 every day. What will be your answer for number 8? Okay. Number 8, what will be your answer? Okay. I'll try. Okay. How are you feeling today? I'm feeling okay, Sir Muhammad. Okay. Why you're asking? I'm okay, sir. Okay. Why? Is there something wrong with my throat? But it's okay. Hello, Sir Mickey. Okay, your answer is letter C. Okay, let's try letter C. Leaves. Okay, that is correct. Letter C is the correct answer for number 8. Okay. Use present sample for timetables and scheduled events. Okay, number 9. Number 9. I'm sorry, I blanked your name. Can you repeat it again? I'm sorry, I blanked your name. Can you repeat it? Okay, letter C for Sir Mickey. Okay, what about the others? Okay, Sir Marshall, what is your answer for number 9? Only me. Hello, only me. Okay, Tam Ngoyen, Mokdang, Mohammed Akotora. Only me and Tam Ngoyen. Okay, Luis Silva, hello. Okay, Mickey Raul. Okay, that is your answer is letter B. Okay. Letter B, is this the final one? Okay. Letter A. What will be the final one? Okay, only me is letter C. Oh, the correct answer is letter A. Yes, the third choices of you, Mr. Mickey. Okay. Have forgotten. Use present perfect for a recent action with a present result.
insult you, don't remember the name now. Okay. Hi, Amina Ildam. Thank you so much for joining. Moving on to number 10. Okay, number 10. Okay, try to read number 10. Zin, hello Zin. Thank you so much for joining. Okay, she belongs to the gym twice a week. Okay, she belongs to the gym twice a week. What will be your answers here? Letter A for only me. Letter A for Sir Marshall. Okay, what are the others? Letter A also. Letter D for Mickey. Okay. Letter A. Most of you goes to letter A. Okay, let's try letter A to reveal the answer of letter. Okay, very good. To says, letter A. Okay, who get the correct answer? Okay, Sir Marshall, Sir Moha. Okay, Mad, Katara, only me, and Mac. Okay, that's it. Okay. Because Mickey, all your answer is letter D. Okay. Use present simple for irregular activities. Twice a week indicates a frequency. Okay. 11. Okay. Lisa New Work. Thank you so much. Okay. Why blank you blank at me? Okay. What will be your answer for this? Why blank you and blank at me like that? Okay. Try to answer. Yeah, Sir Marshall, what will be your answer for 11? Okay. Why blank you blank at me like that? Okay. What is your answer for number 11? Okay, let's go. Number 11. Sorry. Okay, sorry. Okay, that's okay, the questions. Why blank you blank? Okay. This is yeah. It's just yeah, visible already. Okay, sorry. Okay. Okay. Okay, yeah. This is okay right now, guys. What will be your answer for number? Okay, number 11. Okay. Number 11, what will be your answer for 11? Okay, go. Letter B, letter B, letter A. Letter B, letter A. Okay, why? I'm not ignoring you. Okay, I choose your answer. That's why. Okay, your answer is letter A. Okay, what about the others? Okay, yeah, I'm not ignoring you. Senior city, but there's okay. Try to answers here. Okay. No, Sir Marshall, not like that. Okay. Try to comment your answers right here again, guys. Okay. Why blank you blank at me like that? Letter A. Okay, A is the correct answer. Why? Use present continuous for an action happening right now that you're questioning. Okay? Try number 12. Okay. I blank never blank sushi before. Okay. I blank never blank sushi before. Okay. I'm not ignoring you, Sir Marshall. Okay? I'm asking you also here, someone from Brazil. Hello. Okay. What will be your answer for number 12? Oh, yeah, don't be like that, Sir Marshall. Okay. Number 12, I blank never and blank sushi before. What will be your answer for number 12? Okay. Number 12, guys. What will be your answer for number 12? Okay. Mickey, your answer is letter A. Sir Mamu. Okay, letter A. Don't worry, guys. Okay. That is correct. Letter A, have tried. Use present perfect with never to talk about experience up to now. Okay, number 13. The children belong in the garden. Can you see them? The children belong in the garden.
Can you see them? Okay. What will be your answer for number 13? Letter D for Leslie. Okay, letter D for Leslie. What about the others? Okay, what about the others? What will be your answer for number 13? Okay, letter D for Leslie. Okay, D also for only me. Okay, Maliki is letter D. Okay, letter D. Okay, very good. Okay. Use present continuous for an action happening at this moment. Can you see them? Confirms it's happening now. Okay. She blank English since she was 5 years old. Okay. She blank English since she was 5 years old. Oh, thank you for following me, Motdang and Mickey Raul. Thank you. Thank you so much. Okay. What will be your answer for number 12? Okay. Oh, number 12. 14. Sorry, 14. She blank English since she was 5 years old. Okay, letter D for Leslie has been learning. Oh, what about the others? Only me is letter D also. Mickey Raul is letter D. Maliki, oh, thank you for following me. Al Jamal. Okay. Letter D. No other answers aside from letter D. Sam Hona. Okay. Letter D. Okay, letter D. Okay, Amio. Letter D also. Okay. Use present perfect continuous for. Okay. Okay, for a. Yeah, wait. For an action that started in the past and it is still ongoing, emphasizing the duration. Hi, Sir Motdang. Hi. Hi, sir. Can you hear me? Okay. Okay, number 15. Number 15, I blank what you mean. It's very clear. Okay. I blank what you mean. It's very clear. What will be your answer for 15? Okay, let's go for 15. Uh-huh. Letter C for Leslie. What about the others? Letter C also? Uh-huh. No other answers? Where is Sir Marshall? Are you still here, Sir Marshall? Oh, you're not here already. I installed you. Hello. Okay. Neo Pento. Mickey is letter A. C for Motdang. Okay, let's go to letter C. Okay. Letter C. Wow. Very good. Letter C is the correct answer. Okay. Yeah, Motdang, Sir Amio, only me and Leslie got the correct answer for this. Wow, very good. Okay, okay, use present simple with stative verb like understand. Okay, these verbs are not normally used in continuous form. Okay, 16. 16. How long blank you blank for this? Okay, how long blank you blank for this company? Okay, what will be your answer for 16? Okay, 16. Do. Okay, letter B for Leslie. D. D for Leslie. Sir Mohammed is letter D also. Okay, Baju is letter B. Okay, no other answers? Mickey, what will be your answer? Only me is letter D. Okay, Mickey did. Okay, letter D. Oh, Sir Miss Baju got the correct answer. Okay, Miss. Yeah, you got the correct answer, Miss Baju. Okay, letter B is the correct answer. Okay, why? Okay, let's read. Both have worked and have been working are correct with how long. Have worked focuses on the total duration, while have been working emphasizes the continuous nature of the activity. Okay, number 17. Okay,
Be quiet. The baby blanks. Okay. Be quiet. The baby blanks. Okay. Number 17. Let's go. Okay. Yeah. Baby is sleeping. Okay. Letter B for Miss Leslie. Sir Mohammed also is letter B. Only me is letter C. Asleep. Okay, let's go. Another answers. Okay, Miss Badger is letter B. Also, letter B is sleeping. Yes, sleeping is the correct answer. Dad Pot, hello Sir Dad Pot. I still remember you. Yes, is sleeping the answer. Thank you for following me, Hassan. Thank you so much. Okay. Use present continuous for a temporary actions happening now. Be quiet suggests the action is in progress. Okay, now 18. Okay, 18. This cake blank delicious. Did you make it yourself? Oh, I still remember this one questions. Okay. This cake blank delicious. Did you make it yourself? D for Leslie. Okay, D for the pot. QAPH. What about the others? Sir Muhammad Katara. Okay. Satya Lapas. Hello. Okay. Tom Ngoyen. Okay. Badger is letter D, D, D. Yes, this is the correct answer. Okay. 19. I blanked to call you all morning, but your phone was off. Okay. I blanked to call you. I blanked to call you all morning, but your phone was off. Okay, what will be your answer for 19? Okay, Kizzy, Komi, Danny, hello. Okay, what is your answer for 19? Okay. Letter D, no other answers aside from Amio. That is letter D also. Hello, Alija. Thank you for joining. Miss Leslie and Miss Bajo, what will be your answer? Okay, Sir Hassan, Tam Ngoyen. Okay, Mot Dang and Leslie, Dad Pot, what will be your answer? Letter D. Yes, that is correct. Use present perfect continuous to emphasize repeated attempts over a period of time. Okay. 20. She blank as a nurse at the city hospital. She blank as a nurse at the city hospital. Okay, what will be your answer for number 20? Let's see. Okay, 20. Letter A. Okay, letter A, letter C for Leslie, letter C for Mohammed. Okay. Okay, what about the others? Okay, what about the others here? Oh, what about the other princess? Yeah, hello. Okay, Mohammed Fildi. Hello, Mohammed Fildi. Thank you for joining. C for Siar Amio. Okay, C. Yes, Miss Baju. Okay, also got the correct answer. Okay. C. Okay. Continue. This is also a past tenses and okay. M. Shafi. Hello, M. Shafi. Thank you for joining. Okay. I belonged to the cinema last night. I belonged to the cinema last night. Okay, what is your answer? Letter A is had gone. Hi, M. Shafi Khan. Thank you for joining. Lassie Rodriguez Moto. Hello. Okay, your answer is? Okay, thank you for following me. Greetings from Sierra Leone. SL. Okay, where is that? Okay. Okay. Okay, number 1 is letter C. Okay. Very good because it talks about last night. Okay. Hi, sir. Hi, Mr. Shafi Khan. Okay. Hi. Oh, hello. How are you, miss? I am fine, thank you. Okay. Wow, your voice is yeah. Okay. Try to answer number 2. Okay. You ready to answer number 2? Hello? Yes.
Okay, ready to answer number 2? What will be your answer for number 2? Okay. While she blanked dinner, the phone rang. Okay, what will be your answer, guys? Marceli. Okay, what will be your answer? Try to answer me here. Okay. Number 2. Okay, number 2. Motdang, what will be? Maya, hello. B, was cooking. Okay, that is correct. Was cooking. While she was cooking dinner, the phone rang. Use past continuous for a longer action that was interrupted by a shorter action. Okay. Okay, number 3. By the time we arrive, to the movie blank. Okay. User, hello user 8743. Okay. Number 3. By the time we arrive to the movie blank. Okay. Try to answer number 3. Okay. Try to answer number 3. Miss Baju is I'm ready to answer my question. Okay, you can comment down there below your answer, guys. Okay. Well, yes, also. Oh, yes, ma'am, here. Here. Yeah, I don't know. Yeah, yes. Oh, mm. Next, okay. Mm. Mm. Yes or not. Okay. Hello, BT. Thank you so much for joining. Uy. Visibility. Oh, no. Um, pero ano siya, visibility? Ito, visibility. Yeah, okay, visibility. Okay, about number 3. Okay, number 3. Okay, by the time we arrive, okay, the movie, what will be your answer? Okay, from where are you from? I am from the Philippines. Okay, to those asking, okay, letter, okay, letter, okay, letter B for Mickey Raul. Okay, letter B had started. Okay, that is correct. The correct answer is letter B. Why? Okay. Use past perfect for an action that happened before. Another past action the movie started before we arrive. Wow, thank you so much. Okay. Okay, thank you. Okay, what about number 4? Okay, number 4. They blank for 3 hours before talk a break. Okay. Number 4, what will be your answer for number 4? They blanked, okay, for 3 hours. Okay, 3 hours before they talk a break. Okay. Number 4. What will be your answer for number 4? Thank you so much, Martin Covarrubias Escobello, for following me. Okay. What will be your answer for number 4? Letter A, walk. Oh, the correct answer is letter B. Okay, had been walking. Okay. Use past perfect continuous to emphasize the duration of an action that happened before another past action. Okay. Number 5. Sir Amio, I already revealed this. Okay, the answer. Okay. Number 5. What blank you blank at 8 o'clock yesterday evening? Okay. Okay, what blank you blank at 8 o'clock yesterday evening? Okay, Dora the Explorer. Hello.
Okay, what your answer for number 5? Okay. You can call me Joy. Joy. Okay. What will be your answer for number 5? Okay. Number 5, let's go. Letter B for Motdang. How about the others? How about the others here? Letter. Okay, letter. Okay. Letter B, Motdang is only one to comment the answers here. What about the others? Okay, come on, guys. Okay, what will be your answer? Okay. For number 5. Okay. Number 5. Oh, thank you. Letter B. Oh, the correct answer is letter C. We're doing. Okay, why? Use past continuous to ask about an action and progress at a specific time in the past. Okay, number 6. Moving on to number 6. Okay, she blanked the litter before she went to bed. Okay, remember before before, okay, she went to bed. Okay, number 6. Okay, what is your answer for number 6? Let's go. Can you comment down there below, guys? Your answer for number 6. C for Sir Amia. Okay, C. No other answers. Okay, no other answers aside from Sir Amia. Can you comment? A for Mickey Raul. Okay, A. No other answers. A and C and A only. Okay, C and A. Okay. Let's try the answer of Mr. Emil. Letter. Oh, again, the correct answer is letter A. Yeah, Mickey Raul got the correct answer. Okay. A. Had, okay, written. Use past perfect to show that one action was completed before another past action, going to bed. Okay. 7. The sun blank when we woke up this morning. Okay. The sun blank when we woke up this morning. What will be your answer for number 7? Okay. Yeah. Number 7, the sun blank when we woke up this morning. Okay, C. For Mickey Raul. Okay, aside from Mickey. Okay, no other answers. Okay, walk. Huh? Mr. Sharif, there's no walk. Okay, what will be? Where is that? Number 7. Hello, Vivo. Thank you for following me. Okay. No. Okay, yeah, number 7. Number 7. C. Okay, C for Amio. Letter C. Oh, again, the correct answer is letter D. Use past continuous. Want me? Okay. Use past continuous to describe the background situation when another action happened. Okay. Number 8. He blanked in Paris for 5 years before he moved to London. Okay. He blanked in Paris for 5 years. Okay. Before he moved to London. Okay. For 5 years. Okay. What will be your answer for number 8? Yeah. Number 8. What will be your answer for number 8, guys? Let's go. Ev Mendez, hello. Mutdang, hello. Thank you so much for joining. Okay, what will be your answer for number 8? Okay, number 8. What will be your answer for number 8? Can you comment down there below your answer for number 8? Okay. B went to where is that? Mr. Shafi already here in 8, number 8. Okay. Where are you, Mr. Shafi Khan? Vicky Raul, this is number 8. For number 8, sir? Is that your answer for number 8? Okay, is that your answer for number 8, sir? Okay. United Fun on 01 Mayo, thank you for joining here with me. Okay, what is your number?
answer for number 8. Okay, number 8. Okay, number 8. Okay, 12. Okay. Joy, hey, hi, Dalan D. I still remember you, Dalan. Hi. What will be your answer? Letter B was living. Oh no, guys. No, the correct answer is letter C. Okay. Had live. Okay, that is the correct answer for number 8. Okay. Not quite right. Use super past perfect to describe a completed period of time period another past event. Hi, Dalan D. Okay, long time no see, Dalan. Wow. Okay. Mm-hmm. Motdang, letter D. Oh, not correct also. Okay, number 9. Number 9. What will be your answer for number 9? I blank my homework when my friend called. Okay. I blank my homework. Mm-hmm. I blank my homework when my friend called. What will be your answer for number 9? Okay, number 9 was doing. Okay, remember this. I blank my homework when my friend called. Okay, dancing a bit. Thank you so much for joining. Okay, number 9. What will be your answer for number 9? Okay, D for Mandang, D for Mickey. No other answer aside from that? Okay. Okay. Mm, wrong again, guys. Why? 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 Okay. Oh, A is the correct answer. Was doing. Okay. Use past continuous for an action in progress when another action interrupted it. Okay, was doing is the great. Uh-huh.